ta xa nhau ngày buồn ấy, hai ba năm qua còn cảm thấy anh sai khi không níu tay em lại. Rồi hối tiếc trong khi anh có đêm tuyệt vọng nhất, cô ấy đến khiến anh tỉnh giấc, kéo anh khỏi nỗi đau bằng một tình yêu. Anh đã từng sợ rằng lại phai hoa, sợ người ấy cũng sẽ một ngày giống em. Thì mãi bên anh và rồi.